Trong dịp tham dự một hội nghị tôn giáo ở Svebizhmin, mình đã tranh thủ ghé thăm thêm một số địa điểm. Thành phố nhỏ này nổi bật như một viên ngọc lịch sử với nhiều lâu đài cổ, tu viện và nhà thờ tuyệt đẹp. Những công trình mang dấu ấn kiến trúc Trung Cổ kiểu Gothic Baroque. Mình tham quan di tích lâu đài Hohenreichberg. Thực ra ban đầu mình chẳng quan tâm lâu đài đó là của ai, câu chuyện lịch sử xung quanh nó như thế nào. Mình đến đó chỉ vì thích được ngắm khung cảnh thiên nhiên từ trên núi cao, thứ mà gần như chẳng có ở vùng miền Bắc nước Đức nơi mình sinh sống. Hồi mấy năm đầu sang Đức, mình đã rất thèm nhớ khung cảnh núi non trải dài. Không hiểu sao, ngay từ khi còn rất nhỏ, mình đã có cảm hứng kỳ lạ khi nhìn ngắm những ngọn núi hùng vĩ qua tranh vẽ trong một cuốn sách tiểu học. Nó gợi một cảm giác phiêu lưu, nhưng cũng pha lẫn cả sự đơn độc, mặc dù lúc đó mình còn quá nhỏ tới mức chưa hiểu sự đơn độc nghĩa là gì. Ở trên đỉnh núi cao, mình có thể dõi mắt vào khung cảnh xung quanh cả ngày, cả tuần, cả tháng mà không thấy chán. Có một đàn bò đang dần tiến tới chỗ mình. Đối với mình, đấy là một việc khá kỳ lạ. Mình ước có khả năng có thể nói chuyện với động vật như một số nhà sư để xem bọn chúng đang muốn truyền đạt điều gì. Kèm theo thắc mắc đó, mình chạy tới chỗ ông nông dân, có vẻ là chủ đàn bò. Một người đàn ông trông chất phác hiền lành như bước ra từ sách truyện, ít nhất là với vẻ bề ngoài như vậy. Mình hỏi tại sao khi mình đi ngang qua thì đàn bò lại tiến tới chỗ mình nhiều vậy. Người đó dịu dàng lặp lại câu hỏi của mình một lần nữa, như thể để khẳng định lại là cũng có người hỏi cái câu như vậy đấy hả? Ông ấy nói do bọn chúng thấy con người nên muốn có sự tiếp xúc gần gũi với con người thôi. Ồ, hóa ra thấy ai là đàn bò cũng muốn sáp lại gần như vậy. Mình lại tưởng do gần đây mình đã phát triển một hào quang đặc biệt gì đó nên mới thu hút động vật như thế. Vì thấy xấu hổ với những suy nghĩ của mình nên mình sớm từ giã ông lão và đàn bò để tiếp tục con đường di chuyển lên núi. Mình cảm giác với những người bản xứ ở vùng miền Nam này, cái nhìn của họ về mình trông có vẻ hài hòa hơn và nhiều sự tò mò hơn. Có lẽ do ở đây không bắt gặp được nhiều người châu Á như mình, hoặc do sống cạnh nơi thiên nhiên rộng lớn như thế này, tâm tính con người ta trở nên dễ chịu và nhẹ nhàng hơn. Con đường tìm tới lâu đài không khó đi, nhưng lúc xuống núi, không biết tại sao ở khu vực đỉnh núi thì những thiết bị chỉ đường trên điện thoại của mình trở nên vô dụng, nó không chỉ ra được đường xuống núi nữa. Thế là lúc đi về, dù đã cố men theo đường cũ nhưng mình vẫn đi lạc đường. Lúc đó mình lạc quan nghĩ rằng lạc đường đồng nghĩa là mình có cơ hội để chiêm ngưỡng thêm những khung cảnh khác, và rằng chỉ cần xuống được chân núi thì kiểu gì cũng bắt được một chiếc xe buýt để về khách sạn thôi. Một đứa con nít nó cũng biết là con đường này đang dẫn mình xuống núi, đang lên núi, hay mình đang leo sang một ngọn núi khác. Cuối cùng, đúng là mình đã được khám phá những con đường hoang vu thơ mộng khác, nhưng phải trả giá bằng việc kéo dài quãng đường so với lúc đi gấp 2-3 lần. Khỏi phải nói cũng biết ngày hôm sau đó hai chân mình bị đau nhừ và đi lại trở nên khó khăn như thế nào. Nhưng thôi, đó là chuyện xuống núi, còn bây giờ mình đã nhìn thấy cổng thành tuyệt đẹp ló dạng sau những tán cây tùm. Mình bị mê hoặc bởi lối kiến trúc cổng kiểu vòm như thế. Dấu tích của pháo đài và thành phố xưa, nó không chỉ là cổng mà là một vòm cổ đầy sức nén lịch sử. Nếu bạn mong chờ được ngắm một lâu đài kiểu hoàng gia xa hoa thì không có rồi. Đây không phải là cung điện như thế mà là một lâu đài phòng thủ chỉ huy kết hợp nơi ở. Nó tuy bị phá hủy phần lớn trong một trận hỏa hoạn, nhưng thấy yếu tố phòng thủ vẫn còn rất rõ, có tường bao hào sâu. Tất nhiên giờ nó chỉ còn là một di tích đẹp để tham quan chứ không còn chức năng quân sự nữa. Bước chân tới một nơi cổ kính như thế này, tâm trí mình không thể không liên tưởng tới những chuyện về thế giới vô hình. Ở Đức nổi tiếng có truyền thuyết về những bóng ma trắng trong các tòa lâu đài cổ.
là ở những cái nơi lịch sử linh thiêng đấy thì thường cái thức hay là cái rung động của nó tồn tại rất mạnh, rất lâu. Ví dụ như là những người đã từng ở trong hoàng tộc vua chúa ngày xưa, họ quyến luyến với những đời sống vật chất như thế, họ quyến luyến với quyền lực thế tục như thế, và vì thế mà người ta muốn có nó mãi, muốn giữ lại nó mãi bên mình, không muốn rời đi, muốn tất cả đấy luôn luôn là của mình ấy. Nhưng thực ra chỉ còn tồn tại cái thức ở đấy thôi, chứ còn linh hồn người ta đã không còn đấy rồi. Cái thức đấy nó là một cái gì đấy nó rất là vô tri ấy. Hai nữa, ở thời Trung Cổ thường nổi tiếng với những cái vụ như là hành hình, tra tấn phạm nhân, tội phạm rất dã man, và những cái người mà bị đó, họ bị oan uổng hay là họ bị tra tấn rất dã man thì người ta có cái sự xúc động, cái sự cảm xúc người ta rất mạnh ở trong đó, và cái cảm xúc mà cái sự đau khổ nó càng mạnh, càng lâu ở trong đấy ấy, thì cái thức nó tồn tại lại càng lâu hơn, và thậm chí cái năng lượng của nó lại càng mạnh nữa. Thứ nữa, ở thời Trung Cổ cũng rất nổi tiếng với những vị pháp sư phù thủy, những nhà giải kim thuật, và họ làm việc ở đó. Vì thế mà vẫn còn cái dấu ấn pháp thuật lưu lại ở đó, hay là chính xác hơn là cái thức ở đấy nó vẫn tồn tại rất là mạnh đấy. Cái thức ở đấy như là một cái ý chí, một cái mong muốn của cái người pháp sư đó vẫn còn tồn tại ở đấy. Vì thế mà nó tạo nên cái sự huyền bí ở nơi đây. Mình tò mò về những thứ bóng tối huyền bí đó, nhưng lại không dám trực tiếp bén mảng đến những nơi có vẻ linh thiêng ấy. Nghe có vẻ hèn nhỉ? Thực ra mỗi người đến đây đều có một nghiệp riêng và phải trải nghiệm những điều khác nhau. Vì thế mà họ được ban cho một cơ địa tâm linh riêng, một hệ thần kinh tương ứng. Có người được phép làm việc tiếp xúc với phần âm, còn mình, nếu lỡ có tìm hiểu sâu về nó, cái dòng suy nghĩ của mình sẽ giống như một trạm thu. Những thực thể tâm linh ghé thăm, quấy rối và làm mình cảm giác cạn kiệt năng lượng, sẽ có những giấc mơ quỷ dị vào ban đêm chẳng hạn. Nói chung là rất phiền. Phần trực giác cảnh báo mình không đi sâu vào hướng này, và mình biết phải tôn trọng giới hạn đó. Nghĩa là phải biết thân biết phận, tự biết lượng sức mình ấy. Hãy hiểu, người yếu ví ở đây không phải yếu về tâm linh hay về linh hồn, mà do cơ chế năng lượng nhạy bén nên dễ bị ám hay thấy mệt khi tiếp xúc với năng lượng nặng trược. Bạn bước vào một căn phòng, bạn cảm nhận được năng lượng nặng nề, lạnh lẽo. Người khác lại không thấy gì, điều đó không làm bạn yếu đi. Việc thiền định hay là việc đi vào thiên nhiên sẽ giúp cân bằng lại năng lượng. Sự nhạy cảm giúp bạn hiểu sâu hơn về con người và năng lượng. Đây chính là món quà của người yếu vía. Nếu bạn quan tâm một chút tử vi thì liên quan tới vấn đề này, mình có bộ sao Hỏa Linh đi cùng với bộ Tam Ám Diêu Đà Kỵ. Dễ bị ma quỷ ám cơ hành, có thể mắc bệnh lý thần kinh. Mình không đánh giá luôn nó là bộ sao tốt hay xấu, bởi vì còn phụ thuộc vào việc kết hợp với những bộ khác trong lá số nữa. Nhưng đây thực sự là một tổ hợp sao rất đặc biệt. Nói chủ việc người ta suy nghĩ rất nhiều, những dòng suy tư liên miên lan man không ngớt. Nếu dòng năng lượng chỉ hướng vào những điều tiêu cực thì dễ dẫn tới thần trí điên loạn, một cách cực nguy hiểm. Còn nếu như suy nghĩ hướng tới những ý tưởng về triết học tôn giáo chẳng hạn, thì nó thực sự là một kho sáng tạo vô tận. Những ý tưởng đôi khi đến dồn dập một cách điên rồ, đủ để đè bẹp sức làm việc của bạn. Nghĩa là chưa kịp hoàn thành dự án này, chưa kịp xử lý hết nội dung này, bạn đã có ý tưởng manh nha cho những thứ khác. Chung quy là nó vẫn đánh phá hệ thần kinh một cách đáng kể. Nó vừa mang đến khả năng sáng tạo, vừa mang đến sự hỗn loạn. Người ta bùng nổ với các ý tưởng và rồi kiệt sức trong im lặng. Sáng tạo và hỗn loạn dường như là hai mặt của đồng xu. Có lẽ bản chất con người không thuộc về một phía duy nhất, không hoàn toàn là ánh sáng, cũng không thuộc hoàn toàn về bóng tối. Mình đi giữa hai thế giới, một thế giới thực, một thế giới mơ mộng cổ xưa. Và mình chỉ là một lữ khách lang thang, đi qua những tầng năng lượng, qua ánh sáng và bóng tối, không thuộc về nơi nào. Chỉ đơn giản là một linh hồn đang đi qua thế giới này.